mang thai hộ ở Đài Loan là chuyện phi pháp. Tòa án đưa ra phán quyết giao quyền nuôi dưỡng Chí Di cho Tiểu Du, nhưng đó chưa phải là kết quả sau cùng. Ông Lý Chí Hào và cô Liêu Hiểu Du thắng kiện. Kết quả ra sao? Trên đây không tìm thấy vân tay của Hà Vũ Văn hay là Trần Văn Chương. Cái chết của Nhã Văn khiến Vĩnh Hòa luôn sống trong ám ảnh. Nỗi sợ hãi càng nhân đôi khi anh thường xuyên bị quấy rầy bởi một kẻ giấu mặt. Đón xem diễn biến tiếp theo của bộ phim truyện Đài Loan Phong Thủy Thế Gia 17 giờ 30 phút các ngày trên truyền hình Vĩnh Long 1 và đầy đủ các tập phim đã phát sóng qua ứng dụng THVLI tại địa chỉ www.thvli.vn hoặc tải ứng dụng THVLI trên Google Play hoặc App Store.